chào tất cả các cháu đã quay trở lại kênh của bà Tân Vlog. Các cháu ơi, hôm nay bà lại tiếp tục làm clip. Bà làm một đĩa cánh gà rán KFC siêu cay khổng lồ các cháu ạ. Thì bây giờ bà giới thiệu các cháu này. Đấy, bà mua hơn 100 cái cánh gà này mới đi chợ về đấy. Các cháu nhìn không, rất ngon này các cháu này. Đấy, đấy hơn 100 cái cánh gà đấy nhá. Đấy, ngon lắm các cháu ạ. Thì các cháu xem clip của bà hôm nay thấy hay thì like và chia sẻ video để ủng hộ bà nhá, để bà có thêm một tí sức mạnh nhá các cháu nhá. Thì bây giờ bà sẽ mang hơn 100 cái cánh gà này ra xôi, ra hấp cho chín nhá các cháu nhá, để khi bà cho vào rán nó nhanh hơn nhá các cháu nhá. Rồi, các cháu ơi, thế là nồi nước bà đã đun sẵn rồi đây này các cháu nhìn này. Đấy, ui, nó đang sôi đấy nhá các cháu nhá. Đấy, thì bây giờ bà sẽ chút cánh gà vào sôi nhá. Đó. Ui. Đấy, các cháu nhìn thấy ngon không? Đấy, rất ngon các cháu ạ. Đấy, bà sôi cho nó, bà hấp cho nó chín đi nhá các cháu nhá. Các cháu ơi, đấy, thế là hơn 100 cái cánh gà bà đã sôi chín rồi đấy nhá các cháu này. Đấy, rất ngon các cháu ạ. Bây giờ bà vớt nó ra thau nhá các cháu nhá. Đây, bà chỉ hấp nó chín tới là các cháu ạ. Đây các cháu nhìn này. Đấy, rất ngon. Các cháu ơi, đấy hơn 100 cái cánh gà đây này các cháu nhìn này, rất ngon đấy. Bây giờ bà sẽ mang ra ấy nhá, tẩm ướt lăn bột mì vào nhá các cháu nhá. Lăn bột mì rồi sau bà sẽ cho vào chiên nhá các cháu nhỉ. Đây các cháu nhìn thấy ngon không? Bà cũng gần 60 nồi bánh chưng rồi, cũng chưa bao giờ bà làm chiên hơn 100 cái cánh gà KFC như ngày hôm nay đâu này. Đấy các cháu này, ngon lắm các cháu này. Đấy, rồi bây giờ bà sẽ bưng đi ra kia và tẩm ướt bột mì vào, sau bà cho vào chiên nhá các cháu nhá. Các cháu ơi, thế là cánh gà của bà đã nguội rồi đấy nhá các cháu nhá. Thì đây bà đã đi chợ về, bà đã chuẩn bị gia vị của món cánh gà KFC đây rồi các cháu này. Đây trứng gà, lòng vàng của trứng gà đây các cháu nhá. Đấy, lòng vàng đấy. Thế còn đây là bột mì này các cháu này. Đấy, đấy. Còn đây là bột chiên xù này các cháu này nhá. Và đây là các cháu ơi, nhìn bà làm này các cháu ơi. Đấy, bà cũng gần 60 nồi bánh chưng rồi, cũng chưa bao giờ bà làm món cánh gà rán KFC đâu nhá các cháu nhá. Đây là đầu tiên là bà cho vào bột mì này các cháu này. Đấy, bà rất vụng rồi các cháu ạ. Wow, vụng lắm, bà vụng lắm các cháu ạ. Không biết là có thành không. Đấy, và tới đó là bà cho vào trứng này các cháu này. Đấy, bà quên mà chưa đánh trứng các cháu ơi. Bà đánh trứng các cháu nhá. Các cháu nhìn thấy ngon không các cháu ơi? Ơi, ngon lắm các cháu ạ. Rồi, nào bây giờ bà cho vào trứng này. Ui, bà sẽ cho sang bột xù nhá các cháu nhìn này. Đấy, các cháu nhìn nó rất hấp dẫn mà ngon lắm các cháu ạ. Đấy, đấy, đây các cháu nhìn bà này. Đấy,
này các cháu này, bà đã làm xù được một lửa rồi nhá. Hơn 100 cái bà đã làm xù được một lửa rồi các cháu ạ. Thì bây giờ bà sẽ đặt chiếc chảo lên nhá các cháu ạ. Đây này các cháu nhìn này, khổng lồ đây các cháu này đấy, hàng khổng lồ, chiếc chảo khổng lồ đây các cháu này đấy. Thì bây giờ bà đặt lên này các cháu này đấy. Các cháu ơi, bây giờ bà đổ dầu vào nhá. Đấy, các cháu nhìn thấy rất nhiều dầu các cháu ạ. Đấy, nó phải nhiều dầu nó mới thành các cháu ạ. Đấy, nó mới dễ làm nhá các cháu nhá. Thôi. Đấy, bây giờ bà sẽ để nó thật già mỡ đi, thì già dầu thì bà mới cho vào nhá các cháu nhá, bà chiên nhá, bà rán nhá. Các cháu ơi, đấy, bà đã chảo của bà đã rất là già mỡ rồi nhá. Thì bây giờ bà sẽ cho cánh gà vào bà rán nhá các cháu nhá. Đấy. Này các cháu nhìn bà này. Đấy. Ui. Các cháu nhìn này. Đấy. Đấy, các cháu nhìn này. Các cháu nhìn thấy ngon không? Đấy. Đấy, rất là hấp dẫn các cháu ạ. Đấy. Wow. Đấy. Ui, các cháu nhìn thấy chưa? Đấy. Đấy. Ui các cháu ơi, ngon lắm các cháu ạ, rất ngon các cháu ạ. Đấy. Các cháu sau hôm nay lại tới đây đâu cùng thưởng thức với bà nhá. Nhà bà hôm nay cũng đông các cháu đến chơi lắm. Ui, rất là ngon các cháu ạ, thơm lắm các cháu ạ. Mùi vịt chiên nó cứ thơm phức ra. Gần được rồi, tí nữa là được đấy các cháu ạ. Các cháu ơi, thế là đây này đấy, những chiếc cánh gà bà đã rán được rồi, vàng lắm rồi các cháu, ngon lắm nhá. Bây giờ bà sẽ hót ra chiếc giá của bà nhá. Đấy. Cái giá này là thường ngày bà vẫn vo gạo nấu rượu ấy, nó hơi đen đen các cháu ạ, nhưng mà cũng sạch nhá các cháu nhá. Đấy. Các cháu nhìn rất ngon. Wow. Đấy các cháu ạ, bây giờ nó cứ lở to ra, nó phồng lên ngon lắm các cháu ạ. Đấy. Thôi. Bây giờ này bà lại cho tiếp mẻ nữa vào nhá các cháu nhá. Đấy. Ui. Thôi bà chút cá vào. Wow. Ui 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 ui. Ui ui ui, bỏ đi. Các cháu này. Đấy. Rất đẹp. Các cháu nhìn này. Đấy. Các cháu ơi, thế là mẻ thứ 3 của bà đã được rồi nhé các cháu này. Đấy, rất ngon các cháu ạ. Đấy. Đấy. Đấy các cháu ạ, nhìn ngon lắm các cháu. Ôi, ngon lắm. Các cháu ơi, thế là hơn 100 cái cánh gà đây này bà đã rán xong nhá. Ngon lắm này các cháu này. Đấy. Thì các cháu cố gắng tới đây với bà, sau rồi cùng thưởng thức với bà nhá. Thì bà khuyên các cháu là đừng bỏ học nhá. Đấy, nếu bỏ học thì bà buồn lắm nhá các cháu nhá. Các cháu ơi,
Đây, hơn 100 cái cánh gà bà đã rán xong rồi đấy nhá. Bây giờ bà sẽ cho ra chiếc đĩa khổng lồ của bà đây này. Các cháu nhìn này. Đấy. Và đã lát rau xà lách thì nhìn rất đẹp mà mát lắm các cháu nhá. Đấy, các cháu nhìn thấy ngon không? Bây giờ bà sẽ đưa ra đĩa và xếp để các cháu này đấy. Đấy. Ngon lắm các cháu ạ. Các cháu ơi, thế là đĩa cánh gà KFC của bà đã rán xong rồi đấy các cháu nhá. Đấy. Thì bây giờ bà mời các cháu nhá cùng tới đây thưởng thức với bà. Và bây giờ bà sẽ mang ra kia để bà lại mời các cháu. Hôm nay đến nhà bà rất đông nhá các cháu nhá. Rồi bây giờ bà sẽ mang đi. Bà mời các cháu nhá. Wow. Các cháu ơi, bà mời các cháu cùng tới đây để ăn thưởng thức cánh gà cùng với bà nhá. Thế bà mời các cháu nhá. Các cháu cùng thưởng thức với bà. Làm đi cháu với đưa cho các cháu xa nhá. Đây. Đang cũng được. Cho cháu xa. Đi cánh gà cùng luôn. Cho cháu xin ạ. Cảm ơn. Có ơi bà. Đây cứ chuyển đi nhưng đưa cho con cháu. Đây này. Tất cả mọi người ăn nhá. Tất cả mọi người nhá. Cảm ơn bà Tân Vlog nhé. 36 tuổi rồi, hôm nay được ngồi gần bà Tân Vlog. 36 nồi bánh chưng rồi các cháu ơi, hôm nay được ngồi gần bà Tân nhá. Các cháu ơi, bà quên không giới thiệu. Bà dán một đĩa cánh gà KCS siêu to khổng lồ. Nhưng mà hôm nay bà lại có một cháu gọi là khổng lồ ngồi ria bà đây nhá. Cháu tên là gì đấy? Dạ cháu là Trang xinh gái dễ thương Thùy Mỹ rất là Trang hiền thục. Các cháu nhìn thấy chưa? 123 kg đấy các cháu ạ. Còn bên cháu ơi bà nói thế là sao con lấy được chồng nhá. Bên cháu là có 48 kg đấy. Ui ngon quá bà ơi. Ngon nhở, ngon lắm bà. Cũng giống hàng khổng lồ của cháu, của bà nhá các cháu nhá. Cũng giống hàng khổng lồ món ăn của bà nhá các cháu nhá. Chứng tỏ hàng của con rất ngon mà không ấy. Ăn mấy bà các cháu nhá. Đấy. Ngon lắm các cháu ạ. Ngon lắm các bạn ạ. Ngon quá, Thọ đây, Phú Thọ đây. Quay sát cận vào. Phú Thọ đấy. Ngon lắm mọi người. Không uổng công. Gần đây mọi người nha. Mời mọi người nhá. Hello, một chút cái anh em nhá. Xin chào mọi người nhá. Em ăn hết một cái rồi. Các cháu ơi, bà tí nghẹn các cháu ạ. Ngon quá ăn hội tí nghẹn. Thông cảm cho bà nhá các cháu nhá. Năm nay 36 nồi bánh chưng, hôm nay được ăn cánh gà của bà Tân ngon lắm các cháu ạ. Các cháu thì like, chia sẻ, like chim cho bà Tân nhá. Các cháu ơi, ăn mạnh lên cho các cháu nhá. Nhưng mà các cháu ơi, kéo khóc. Ngon quá không cưỡng được, ngon nhở. Ăn mạnh lên Wow, các cháu ạ. Các cháu ăn với bà nhá, ngon lắm. ngon. Mình vào quay mình 12 cái. Từ lúc bà làm khổng lồ đến giờ hôm nay mới được ngồi ăn đông như này này. Các cháu ơi ngon lắm. Chị cũng các cháu luôn. Từ giờ trở đi con trồng cái xi ở nhà bà luôn. Cũng có một ong nhiều. Bà lại tối rồi. Nhảy lên đến tạ rưỡi. Nhảy lên đến tạ rưỡi. Cháu phải lấy 2 chồng thì mới ôm nổi. Cháu ăn hết nửa mâm cánh gà rồi. Cháu ăn mới có được ăn mà. Có ăn được. 5 cái. Người thật là quá ạ. Ngon này. Ngon.
Ngon. Ngon. Ăn mạnh lên, ăn mạnh lên. Thấy không? Ăn mạnh lên. Phải công nhận là con gà giống con gà rồi. Ăn như cánh gà ăn nhỉ? Nào, em cứ tưởng là cái cánh của con gà. Ừ. Thế Chứng tỏ con gà này phải thật nhiều lông nên là con gà này mới ngon được như thế. tại nhiều lông lại ngon đấy. Em không biết. Miếng nào cháy cháy mới ngon. Đúng. Các cháu ơi, bà ăn miếng rau xà lách nhá, cho nó mát này các cháu này. Còn con cũng Các bóc cháu rơi ơi, và bà ăn ăn cánh cánh gà. Mỗi tay cầm cái. Các cháu ơi, thế là hơn 100 cái cánh gà KCS hôm nay đã ăn hết rồi các cháu nhá. Đấy, thì bà sẽ dừng clip tại đây nhá. Thì các cháu xem clip của bà hôm nay thấy hay thì like và chia sẻ video để ủng hộ bà nhá. Để bà có thêm một tí sức mạnh để làm ra nhiều clip thật hay cho các cháu xem nhá. Và bây giờ bà chào các cháu nhá. Chào mọi người.